1 đồng Bitcoin của trong ví của chúng ta nên lên giá là 1.68 đô á, thì chúng ta đã x được là bao nhiêu lần cái khối lượng tài sản à? X 168 lần. Đúng không ạ? Đồng nghĩa là ai đó đang đầu tư 1 tỷ Bitcoin, chúng ta sẽ có 168 tỷ cho cái cột mốc giá đầu tiên là 3 năm sau 1.68 đô nha. Vậy thì chúng ta sẽ dự trữ thêm nhiều cái lượng coin trong giai đoạn 2 này hay không? Hay là chúng ta tiếp tục bán tháo đi những cái lượng coin mà hiện nay chúng ta đang nắm giữ, đang gọi là một cái kho tàng lớn? Thì chúng ta phải hết sức chú ý nha. Tại vì tài sản thì chúng ta phải nắm giữ thôi, còn không nắm giữ thì nó qua nhà hàng xóm hết rồi nha. Còn 3 năm nữa đến ngày 10 tháng 10 năm 2028 sẽ là một cái cột mốc giá 16,8 đô. 16,8 đô lúc đấy Đồng giàu nghĩa với đó. việc bây giờ chúng ta đang sở hữu những cái lượng Bitcoin, thì khi đến chắc giai chắn 5 năm nữa sẽ đổi 16,8 đô yên tâm tâm. năm 2028 đến nhanh lắm mà quý vị đừng có nói là nó chậm, mà nó cực kỳ nhanh luôn. Nhưng mà tài sản số của chúng ta sẽ được x lên 1.680 lần. Nghĩa là quý vị mà đầu tư 1 tỷ đồng Bitcoin trong giai đoạn một á, có nghĩa là trước cái ngày 9 tháng 9 đó, thì đến cái giai đoạn mà 2028 thì cái tài sản số của quý vị là x được 1.680 lần, 1.680 lần nha. 1 tỷ thành 1.680 tỷ. Có những con số mà chúng ta không bao giờ suy nghĩ tới, tại vì chúng ta không có đủ một cái tầm để mà chúng ta suy nghĩ tới tài sản làm sao nhân ra bao nhiêu lần như vậy. Đó là cái sự khác biệt giữa người giàu và cái người nghèo. Đêm qua cũng phải 3 giờ. Cho nên chúng ta tại sao khi mà đến với lại hôm nay chúng ta đổi đời, chúng ta lột xác là sao ạ? Chúng ta đang đồng hành với lại một cái tập đoàn thật sự họ có. Nhưng mà anh có bị hiện tượng đấy từ ngày xưa. Quản trị về kinh tế và phát triển về kinh tế, có người giỏi đang cầm lại uống chè vào cái chỉ bơ ngủ không say. Nó nhắc lại bệnh cũ. Đúng ạ. Về nhiều cái vấn đề để gia tăng cái tài sản của mình chỉ qua một cái đơn hàng của họ thôi. Đúng ạ. Cái điều này không phải ai cũng có thể suy nghĩ được hết. Vậy thì chúng ta giàu với lại Bitcoin là nó phải có lý do. Là lý do phải nói là rõ ràng nhất là chúng ta đang chơi, đang hợp tác với lại một người giàu có thật sự, từ tài năng cho đến tài chính, cho tới cái tấm lòng, cho tới cái tâm đức. Đúng không ạ? Chứ không phải tự dưng mà chúng ta đến Bitcoin mà chúng ta giàu. Không phải chúng ta giàu từ trong ruột, giàu từ trong trứng giàu ra. Chúng ta ai cũng đến với lại Bitcoin, ai cũng khó khăn, khó khổ. Không khó khăn, khó khổ vì bệnh tật, thì cũng khó khăn, khó khổ vì tài chính, về mối quan hệ. Đó. Vậy thì chúng ta phải biết cách trân trọng, và chúng ta phải biết cách thúc đẩy, cũng như là biết cách xây dựng và biết cách bảo vệ nó. Để khi mà một lát nữa đây Thanh nói thêm một vài cái nội dung nữa, chúng ta hiểu chúng ta phải bảo vệ cái hệ thống Bitcoin ở mức độ nào nha. Và 3 năm sau nữa, có nghĩa là 10 tháng 10 2031 thì sẽ đạt cái cột mốc 168 đô. Và thường khi Thanh làm việc với lại tập đoàn không bao giờ sai một lộ trình nào hết, chỉ có thể tiến triển nhanh hơn mà thôi. Thông thường là chuẩn hết nha, và nhanh hơn mà thôi. Vậy thì những con số này chúng ta đừng nói nó là con số ảo tưởng, mà chắc chắn với cái khả năng của cả một cái cộng đồng, của cả một cái tập đoàn và của cả một cái sự gọi là vận hành có tính toán ở đây, chúng ta đều đạt được một cái con số này. Đúng không ạ? Vậy thì ai đang giữ những cái lượng Bitcoin hiện nay mà chúng ta có thể kiên trì bền bỉ, tiếp tục tích trữ, tích lũy và bổ sung thêm cho cái lượng tài sản vốn ban đầu của mình ít ỏi á, thì đến lúc mà 168 đô đồng nghĩa với lại cái việc vốn của chúng ta được nhân lên 16.800 lần nha. Ai đang đầu tư 1 tỷ với lại Bitcoin hiện thời, chúng ta sẽ được 16.000 tỷ 800, đúng không ạ? 16.000 tỷ 800 đó.
16.800 tỷ nha. Đó, con số là như vậy. Đó, mục tiêu của chúng ta luôn luôn ghi nhớ, đây là mục tiêu chắc chắn sẽ đạt được và khẳng định đạt được luôn, chứ đừng có nói là ảo nha. Thanh muốn nhắc lại một lần cuối cùng để cho chúng ta đừng bao giờ suy nghĩ Bitnay làm không được. Bitnay luôn luôn làm được và làm tốt hơn. Rồi, và một cái thông tin để mà chúng ta sẵn sàng cho những cái đơn hàng tối ưu hóa hơn. Có nghĩa là hồi nãy chúng ta đã nghe một cái sự bật mí từ chị Hiệp Trần, đúng không ạ? Chị Hiệp Trần cũng giống như Thanh vậy thôi. Trước đó Thanh và chị Hiệp Trần đều đang rất là yêu một cái dòng sản phẩm gọi là cái kem mà kem thảo dược, kem mà chỉ cần bôi vào những cái mạch máu thôi là nó cũng có thể giúp cho chúng ta nâng cơ, giảm đau hoặc là trẻ hóa. Đó cũng là một cái dạng để bổ sung dưỡng chất từ da. Vậy thì cái thông tin này từ lúc Thanh mới bắt đầu làm Bitnay thì cũng đã có thông tin rồi. Có nghĩa là Bitnay chắc chắn cũng sẽ có một cái dòng kem như vậy. Và đến thời điểm này, sau hơn 2 năm từ khi Thanh có thông tin thì bắt đầu đã hình thành cái dòng kem này, đúng không ạ? Vậy thì ý Thanh muốn khẳng định lại với quý vị một lần nữa, những thông tin Bitnay đưa ra không bao giờ là ảo và chỉ cần chờ thời gian thôi. Tại sao cần chờ thời gian ạ? Tại vì riêng làm với lại Bitnay á, Bitnay chỉ làm tốt nhất và tốt hơn thôi, đỉnh của đỉnh, đúng không ạ? Vậy thì tất cả các dòng hàng của họ khi mà đáp ứng và cung ứng cho thị trường, thứ nhất là phải là chuẩn quốc tế hết. Thứ hai là hoàn toàn yên tâm sử dụng và sử dụng ở cái diện khách hàng diện rộng, không có bị hạn hẹp về cái đối tượng khách hàng thì chúng ta mới bán phổ biến rộng được. Và chúng ta sẽ mua một cái gói hàng từ ngày 1 tháng 2 2023, có nghĩa là bây giờ đang là ngày 10 tháng 1 2023. Chúng ta vẫn còn 20 ngày để chúng ta bắt đầu thích nghi dần và chúng ta tranh thủ. Ai cần sở hữu những cái gói 4 sao mà hiện nay chỉ cần 204 triệu 750 ngàn chúng ta có được một cái lốc hàng 30 lốc rồi. Gói 4 sao thì chúng ta ai cần tranh thủ sở hữu nhiều thì chúng ta cứ tham gia, chúng ta mua gấp, mua nhanh. Và còn lại thì chúng ta sẽ chờ đợi những cái tốt đẹp về cái việc cái hộp trà ngày xưa của chúng ta là 6 hộp cho một lốc hàng, đúng không ạ? Thì sẽ là 7 hộp trà multi juice hoặc là 7 hộp Grand multi juice hoặc là Lucenta 1 hộp 2 vỉ. Đó, đây là những cái gói hàng mà chúng ta cần lưu ý nha. Và cái giá tiền á, là chúng ta sẽ sử dụng một lót là gồm 245 BV, trong đó USARB là 100, CB là 80, LC là 45 và Bitnay Coin là 20 và điểm tính hoa hồng 176 BV. Vậy là chúng ta đang thấy được tập đoàn á, là ứng dụng như cái bài toán này á, là đang tốt lên rất là nhiều cho tất cả các thành viên, gọi là ông bà chủ của Bitnay không ạ? Vậy thì bây giờ chúng ta ai có USARB chúng ta mau chóng thu trữ và thu tóm nha, cũng như là Bitnay Coin. Tại vì sau này từ đây mà chúng ta sẽ làm giàu thêm nữa từ những cái gói hàng thông minh của Bitnay, đúng không ạ? Và cái lượng token chúng ta được nhận là 245 đô. Đó, 245 đô. Và những cái nhận cái giá trị hoàn bề thì cũng như là những gói 1 sao, 2 sao, 3 sao, 4 sao thì cái thời gian để chúng ta được chia sẻ lại cái đồng token á thì cũng là gói 1 sao, 2 sao là 50 tháng. Rồi 3 sao là 56 tháng và 4 sao là 59 tháng. Đúng mà cũng như cũ. Nhưng mà chúng ta thứ nhất chúng ta nhận thêm một cái hộp hàng hoặc là chúng ta nhận thêm một cái mặt hàng mới, cái đó là dòng Creme Multi Juice, đúng không ạ? Đó, và chúng ta có thể sở hữu thêm cái Lucenta mua lẻ, thay vì lúc trước
chúng ta muốn mua Lucenta thì chúng ta chỉ có áp dụng cho gói hàng 3 sao và 4 sao mà thôi, đúng không ạ? Chúng ta có thấy công ty đang tạo điều kiện thuận lợi hơn cho các ông bà chủ không ạ? Đó. Và cái hệ thống của chúng ta càng ngày là càng quản lý diện rộng, cũng như là tạo một cái nguồn thu nhập ổn định và phát triển cho tất cả các ông bà chủ. Cho nên là chúng ta sẽ cùng nhau đồng hành với lại tập đoàn. Và từ ngày 1 tháng 2 2023 thì một ID chúng ta sẽ được thu phí là $1 trên một cái tháng để quản lý cái hệ thống ID Bitnay này, và 12 tháng bằng là $12 thì sẽ được quét thẻ một lần nha. Đó. Và ngày 3 tháng 3 2023 công ty tặng cho thành viên mua hàng là ngày xưa là chúng ta mua bao nhiêu đô thì chúng ta sẽ được tặng 100% là BTNY, đúng không ạ? BTNI đó, đồng Bitnay token đó. Thì xong bắt đầu từ ngày 3 tháng 3 thì khi chúng ta mua hàng chúng ta sẽ nhận 90% là BTNI và 10% là Bitnay Coin, đúng không ạ? Chúng ta đang thấy họ vận hành cái hệ sinh thái Bitnay không ạ? Rồi, chúng ta đang thấy họ đang vận hành cái hệ sinh thái cũng như là tạo một cái điều kiện cao hơn nữa cho quý ông bà chủ của chúng ta khi mà chúng ta ứng dụng USARB cũng như là cái đồng Bitnay của chúng ta. Đó. Và chúng ta sẽ có thêm những cái mặt hàng, ví dụ như đầu tiên là nói về cái thẻ, đúng không ạ? Cái thẻ mà để mà tham gia vào cái gói hàng là Meta Starland đó, là để chúng ta là hưởng cái quyền lợi nhuận từ cái trang trại trồng sầu riêng của chúng ta đó. Thì bằng cách là chúng ta sẽ mua những cái cấp bậc thẻ, đúng không ạ? NFT đó. Và cái đây Thanh đang ví dụ là một cái level 1. Ví dụ là cái cách để mua nha, để coi họ ứng dụng cái đồng USARB cũng như cái đồng Bitnay Coin của chúng ta để chúng ta có thêm một cái nguồn lợi nhuận từ cái trang trại trồng sầu riêng là như thế nào nha. Tại vì khi mà chúng ta đóng góp một cái đơn hàng cho dù chúng ta là mua Multichoose, mua Lucenta hay là mua cái Multicrem đồ này kia, hoặc là bây giờ là chúng ta mua những cái thẻ NFT để chúng ta đẩy mạnh cái thẻ game để mà trồng sầu riêng bằng cách chơi game đó, thì chúng ta đều vận dụng được những cái đồng USARB cũng như đồng Bitnay Coin của mình hết, và chúng ta có thêm một cái nguồn thu nhập từ đây nha. Đó. Còn cái level 1 là cái giống như là cái cấp bậc đầu tiên thấp nhất thì chúng ta cần $360 để mua một cái thẻ nha. Và cách đặt hàng là chúng ta cần 72 USARB cộng với lại 288 Bitnay Coin đó. Và điểm tính hoa hồng thì cũng được tính là 100 BB. Ở đây cũng là một cách để mình sáng tạo thêm cái nguồn lợi nhuận, đúng không ạ? Cái nguồn lợi nhuận thu nhập từ cái việc tích điểm của những cái đơn hàng này. Ai có nhu cầu thì chúng ta sẽ mua nha. Có nghĩa là cái mặt hàng này ai có nhu cầu thì chúng ta sẽ mua. Và tại sao chúng ta nên mua? Tại vì từ đây mà nó sinh ra nhiều cái vốn đầu tư cũng như là cái nguồn lợi nhuận đầu tư đối với lại cái trang trại trồng sầu riêng thì họ sẽ bán cái thẻ này nha. Rồi. Và cái gói hàng này thì được tặng $360 bằng cái đồng Bitnay, thì sẽ được chia ra 180 ngày để nhận về $360 bằng cái đồng Bitnay này đầy đủ đó. Cho nên các cái gói hàng của công ty là chúng ta ghi nhớ nha, đồng Bitnay token hay là Bitnay Coin là những cái giá trị về tài sản lớn cho mỗi một cái thành viên tham gia, nhưng mà chúng ta hoàn toàn là được nhận một cách như không, chỉ cần chúng ta tham gia những cái gói hàng theo nhu cầu của mình thôi, đúng không ạ?
chứ chúng ta không phải là tốn tiền để chúng ta tham gia, chúng ta mua đồng token hay mua đồng coin của họ. Rồi còn gần đây á, thì chúng ta đang có một số người nhầm lẫn về một cái tên gọi là cái gói hàng Metanuta Plus, đúng không ạ? Từ một cái đơn vị, một cái nhóm người lúc đầu là cũng được ông chủ tịch gọi là sắp xếp để cho họ có thể khai thác cái thị trường này, nhưng mà sau đó họ làm một cách gọi là không có đúng chuẩn mực của công ty, cũng như là nó có ảnh hưởng lớn tới nguyên một cái tổng Bitnay Việt Nam, cho nên ông chủ tịch là đã cho thu về cái đơn vị đó rồi. Có nghĩa là họ không có triển khai nữa và sẽ không có một cái đơn vị nào gọi là Metanuta Plus ở Bitnay Việt Nam. Và hiện nay còn một số người đã và đang tham gia, và hiện nay cũng đang kêu gọi tham gia, thì Thanh cũng khuyến cáo hãy chấm dứt luôn, tại vì chúng ta sẽ bất lợi cho cái hệ thống Bitnay mà chúng ta đang có, đúng không ạ? Tại vì tập đoàn đã không chứng nhận rồi, đã không công nhận rồi. Vậy thì chúng ta làm ở một cái giống như là không có những cái cơ sở nào đó để chúng ta phát triển về cái vấn đề đó. Có phải là chúng ta hoài công không ạ? Có phải là chúng ta đang giả tràn xe cát biển Đông không ạ? Đúng không ạ? Tại vì tập đoàn, ông chủ tịch tập đoàn đã ra lệnh là cái gói hàng này sẽ đi đồng hành trong cái hệ thống các cái đơn hàng của Bitnay Fan Club nha. Vậy thì cái gói hàng này chúng ta muốn được tặng một cái đồng hồ đầu coi, đúng không ạ? Đầu coi thì chúng ta phải là người hiểu biết về cái vấn đề này thì chúng ta nên tham gia. Tại vì cái đồng hồ này á, là chúng ta đeo để chúng ta vận động thêm, và khi chúng ta vận động thêm nó có những cái đồng coi để nó trả về cho chúng ta. Nếu mà chúng ta không biết cách ứng dụng hay là sử dụng á, thì chúng ta tham gia cùng với lại một cái đơn vị mà đang không có hợp pháp ở tại Bitnay á, vậy thì chúng ta có hoài công không ạ? Mà chúng ta còn tốn tiền nữa ạ. Tại vì chắc chắn tham gia để mua cái đồng hồ này để đào coi xong á, thì ngoài ra nó chẳng mang lại một cái lợi ích nào khác. Nhưng mà vẫn có nhiều người tuyên truyền nha. Vậy thì chúng ta hãy tuyên truyền lại cho tất cả những đội ngũ, và đặc biệt ở đây có điểm mặt luôn là đã có một số người là chuyên lôi kéo thì đã được công ty khóa bớt cái mã số rồi. Có nghĩa là họ chỉ nhận đồng token về thôi, còn vận hành USARB là hết vận hành được. Thì họ sẽ chắc chắn là nói những cái điều để mà tác động mình. Đó, thì mình đừng có dạy nha. Tại vì có nhiều người á, ở những cái cấp bậc cao á, có nhiều cái thành viên rồi á, và có nhiều cái thưởng rồi á, vẫn còn ngây thơ và vẫn tham gia một cách vô tội vạ, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta hãy sáng suốt lại, đúng không ạ? Đi đúng đường lối của tập đoàn. Tập đoàn không công nhận, tập đoàn đã cảnh báo, mà chúng ta còn cố tình như vậy là chúng ta gọi là hoài công sức, đúng không ạ? Giả tràn xe cát biển Đông. Và chúng ta chẳng hiểu Bitnay là gì hết. Chúng ta chỉ hô hào đi theo phong trào đối với những người đã thất bại ở tại Bitnay, mà trong khi mình đang thành công. Vậy thì chúng ta gọi là dại dột, không sáng suốt, đúng không ạ? Đó. Vậy thì chúng ta hãy sáng suốt quay lại đi nha, và phải bảo vệ lại một cái hệ thống chính thống. Tại vì Bitnay họ làm việc rất là chuẩn chỉnh luôn, từ trên xuống dưới, từ ngài chủ tịch tập đoàn xuống tới Bitnay Việt Nam đó, rồi xuống tới BFC, rồi xuống tới các chủ quản và xuống tới các thành viên, là chúng ta thống nhất một đường lối để chúng ta cùng nhau bảo vệ, phát triển, xây dựng và gọi là mở rộng đó. Và cái cách đặt hàng để chúng ta đạt được cái mục đích này thì chúng ta sẽ mua gồm một lot multi-choice hoặc một lot grand multi, hoặc là chúng ta mua một trong hai cái này kèm theo một cái Lucenta nha. Hai cái này cộng kèm theo một cái Lucenta thì chúng ta sẽ được tặng một cái đồng hồ đầu coi, chứ không phải là tốn tiền mua giống như bây giờ quý vị đang tốn tiền. Có một số người đang tốn tiền mua nha. Chúng ta làm gì chúng ta cũng phải hiểu cái tổ chức của chúng ta là phải có một cái tổ chức đảm bảo cam kết, chứ không phải là một cái tổ chức
chỉ vài người đang lôi kéo để phá bỉnh chúng ta, hoặc là làm một cái việc không có một cái cơ sở pháp lý nào hết, đúng không ạ? Để rồi chúng ta gọi là hoài công đó, giả trang xe cát à. Và chúng ta cần là 140 USARB cộng với lại 150 CB cộng với lại 100 LC cộng với lại 100 Bitcoin coin. Tổng giá trị là bằng 612,5 đô. Và chúng ta nhân đô 32.5, đúng không ạ? Thì chúng ta sẽ biết cái số tiền Việt là bao nhiêu. Đó, và cái điểm để tính hoa hồng là 150 PV. Và tất cả các cái đơn hàng này khi chúng ta tham gia, chúng ta đều có nhận một cái lượng Bitcoin token cũng như là cái Bitcoin coin theo cái tỷ lệ mà công ty ấn định để chúng ta thu hồi lại cái tiền mà chúng ta đầu tư nha. Cho nên chúng ta hãy nhớ nha, tất cả các đơn hàng kèm theo là một cái cơ chế tiêu dùng thông minh, còn gọi là tiêu dùng không đau đớn. Có nghĩa chúng ta tiêu bao nhiêu tiền nhưng mà rốt cuộc cái tiền đó vẫn giữ ra vốn, và từ vốn nó sinh ra lợi nhuận do cái đồng token hoặc là đồng coin nó sẽ được ấn định giá tăng. Ví dụ như đồng token của chúng ta hiện nay là đang được ấn định giá tăng hàng tuần 0,01 đô. Có nghĩa là chúng ta tạo lợi nhuận cho cái vốn ban đầu của mình. Vậy thì một cái cơ chế và những cái sản phẩm tốt như vậy mà chúng ta không bao giờ biết ứng dụng hay là biết cái cách truyền đạt để chúng ta chia sẻ cho nhiều người hơn nữa còn chưa biết về Bitcoin đó, vậy thì chúng ta rốt cuộc cũng là gì ạ? Tiêu tốn tiền. Có nghĩa là chúng ta đầu tư riết rồi chúng ta hết tiền mà chúng ta không thu hồi được cái gì hết, đúng không ạ? Vậy thì thôi, bây giờ tập trung làm Bitcoin, học tập cho nghiêm túc, hiểu rõ cơ chế, nắm rõ cơ chế tiêu dùng không đau, và chúng ta cần những cái mặt hàng như thế nào thì chúng ta mua đúng cái mặt hàng mình cần, đúng không ạ? Còn lại thì chúng ta mỗi ngày chúng ta hãy làm cái công tác chia sẻ một cái cơ hội đổi đời lột xác cùng với lại Bitcoin cho tất cả cái người nào. Chỉ cần người nào chúng ta yêu thôi, người nào chúng ta cảm thấy chúng ta mến thôi, và người nào chúng ta cảm thấy chúng ta phải giúp đỡ họ thôi. Và đặc biệt là giúp đỡ chính bản thân mình nè, với lại giúp đỡ chính cái gia đình của mình á, thì chúng ta hãy làm cho nhiệt tình lên, chúng ta hãy làm cho chân tình lên nha. Đó, thì như vậy chúng ta sẽ làm giàu không lối thoát cùng với lại Bitcoin từ những cái mà ngài chủ tịch tập đoàn đang trao đến cho thị trường Bitcoin Fan Club ở tại Việt Nam. Tại vì Bitcoin Fan Club ở Việt Nam chúng ta thấy được cái tiềm năng, cái tiềm tàng của cái đồng tiền Bitcoin coin rồi, đúng không ạ? Đúng không ạ? Những cái đồng tiền mà nó có thể từ một cái vốn nhỏ mà nó ít lên hàng trăm, hàng ngàn, hàng chục ngàn lần á, đó chính là Bitcoin coin, đúng không ạ? Vậy thì ông chủ tịch luôn luôn nói ai đang là người sở hữu tất cả các thành viên Bitcoin ở Việt Nam đang sở hữu, ngoài ra không có ai sở hữu hết. Vậy thì chúng ta đã hiểu tại sao chúng ta giàu chưa? Chúng ta giàu là phải có lý do hết, không tự dưng mà chúng ta giàu. Vậy mà chúng ta không biết tại sao chúng ta giàu để chúng ta cảm ơn cái người trao cho chúng ta cơ hội làm giàu, mà chúng ta tối ngày đi làm cái điều là tác động ngược lại, có nghĩa là làm ảnh hưởng xấu cho một cái người có công, đúng không ạ? Gọi là cái người có ơn với mình. Vậy thì như vậy chúng ta giàu rồi chúng ta hết tiền, rồi chúng ta nghèo lại như cũ, đều là có lý do. Nhưng mà chúng ta có xứng đáng để mà như vậy hay không? Khi mà trong một cái cuộc đời ai đó đến độ tuổi 30 rồi vẫn là số 0 tròn chỉnh, 40 tuổi rồi vẫn là số 0 tròn chỉnh, 50 tuổi, 60 tuổi, 70 tuổi, 80 tuổi cũng không có một tài sản lớn nào trong tay mà chỉ đổ bệnh một đống và không có việc gì để làm, thì chúng ta hãy làm tốt cái khâu cảm ơn với lại ngài chủ tịch tập đoàn cũng như là tập đoàn và cái người bảo trợ mình, cái người chia cho mình cái chia sẻ cho mình cái thông tin về Bitcoin á. Tại vì không có họ là không có mình, đúng không ạ? Thì chúng ta hãy cảm kích họ đi. Thì Thanh nói giàu không lối thoát là chắc chắn vào tay quý vị thôi. Còn nếu chúng ta làm ngược lại cơ chế, đúng không ạ? Tại vì người ta quá tốt với mình rồi, nhưng mà mình lại đi đạp đổ họ, đi phá đỉnh họ, đi nói xấu họ, đi biêu riêu họ,
thì chúng ta nói là làm ngược lại cái cơ chế, đúng không ạ? Vậy thì chúng ta nghèo lại như xưa, bệnh lại như xưa và thất vọng lại như xưa, hay là mất mối quan hệ tốt lại như xưa, thì cái đó là tùy hỷ chọn lựa. Nhưng mà Thanh khuyến khích là chúng ta đã là cái ông bà chủ rồi, chúng ta hãy tùy hỷ lựa chọn cho mình cái phương thức làm giàu. Đến với lại biết nay, đừng có một ai mà tiếp tục để cho mình nghèo như cũ. Thanh khuyến cáo như vậy luôn đó, đúng không ạ? Tại vì cái đó gọi là chẳng có đáng gì cả, không đáng. Gọi là cơ hội ngàn năm có một, mà đáng chi mà mình đạt đổ nó, đúng không ạ? Mà cơ hội ngàn năm có một là tôi phải lấy cái dây xích đó, tôi xích tôi với lại biết nay lại, chứ đừng có nói mà lấy cái dây bình thường để mà đi cột mình lại với lại biết nay, đúng không ạ? Đó là những cái mà thông tin mới mà Thanh truyền tải cho quý vị. Còn lại thông báo và những cái ứng dụng thì đến thời điểm đó nó sẽ ứng dụng ngay và luôn nha. Thì bây giờ chúng ta đã có một bước chuẩn bị rồi, chúng ta đã hiểu được cái đường lối rồi, chúng ta đã hiểu được cái tầm nhìn lớn trong năm 2023 này rồi, thì chúng ta phải nhịp bước đều nha. Còn lại là Thanh muốn nhắn gửi với lại quý vị, chúng ta không cần phải quá lo lắng hay là băn khoăn là cái món quà này nè, họ tặng cho mình rồi họ có trả cho mình hay không á. Thì xin thưa, họ trả 100% luôn, 1000% luôn. Vậy thì ở đây chúng ta, một số người gần đây mà Thanh đang hỗ trợ xử lý á, chẳng qua là có một số cái là họ thao tác sai thông tin, chỉ duy nhất một cái này thôi, về cái tài khoản của mình trong cái ID để bán token, hoặc là về cái tài khoản của mình để mà chúng ta liên kết với lại cái ví để chúng ta rút cái tiền đồng coin về. Nó gặp những cái sự cố, ví dụ như cái đồng coin nha, nếu mà thông thường á quý vị làm đúng thao tác nghĩa là sao ạ? Dán đúng ví, liên kết đủ các cái bước và một ID, một thông tin kèm với lại một cái ví chuẩn là nó về tăm tắp, về đều đặn, về không sót một ngày nào hết, tới thời điểm là nó về. Ví dụ như đầu tiên chúng ta đặt lệnh về cái đồng bán coin, đúng mà gọi là redeem Bitcoin á, gọi là bán coin đó. Thì đầu tiên nó là một cái chữ nêu. Chữ nêu có nghĩa là gì ạ? Chữ nêu là lệnh mới đặt. Và chúng ta cần khoảng 4 tới 5 tuần lễ để cho nó release, đúng không ạ? Và khi nó release xong, để nó chuyển cái đồng coin của mình á, từ cái trang nội bộ đi vào cái TV app á, thì nó tầm khoảng 5 tới 7 ngày nữa đó, hoặc là thời gian dài hơn, chúng ta phải theo dõi nha. Đó, chúng ta phải theo dõi, tại vì những cái này á là ai cũng bán rồi và ai cũng theo dõi được cái thời gian của mình rồi. Tại vì chúng ta bán những cái lệnh này á, nó gọi là có bán lệnh thì nó có khớp lệnh. Thì khi nào có bán lệnh, có khớp lệnh và chúng ta thao tác chuẩn á,